All right, hello and welcome to another IELTS writing correction video by Johnny. Okay, so today I'm just going to do Cam 15, Cam 15 test 1, writing test 1 and 2. So here is only one student from class L43 left. So two essays today, okay? Hai bài luận hôm nay để sửa. Đó là K15 test 1, writing test 1 và 2. Okay, writing task 1, the chart below shows the result of a survey about people's coffee and tea buying and drinking habits in 5 Australian cities. Cái biểu đồ bên dưới này nó chỉ ra được cái kết quả của một cái khảo sát về thói quen mua và uống trà và cà phê của con người ta ở 5 cái thành phố ở nước Úc. And of course, you have to summarize information by selecting and reporting on the main features, and you have to make comparisons where relevant. Task one nào cũng đòi hỏi là so sánh những cái chỗ nào có liên quan. Mình phải tóm lược thông tin bằng chuyện lựa chọn từng thuận ý chính đó nha. Và phải so sánh chỗ nào có liên quan. And of course, here you see 5 cities in Australia: Sydney, Melbourne, Brisbane, Adelaide, and Hobart. Okay, and the dark one here is mean they bought fresh coffee in the last 4 weeks of the survey. Cái màu đen đen này là cái mà diễn tả là những cái phần trăm con người ở thành phố họ mua cà phê tươi trong vòng 4 tuần vừa qua so với lại cái lúc mà họ làm khảo sát á. So basically, this is the last 4 weeks compared to the day the data was collected, of the survey, This one, it's bought instant coffee in the last 4 weeks. Cái gạch chéo chéo này là mua cà phê hòa tan á, cà phê mà uống liền á, trong vòng 4 tuần vừa qua so với lại cái khảo sát nha. Tức là nếu mà các bạn nói là chuyện con người ta mua cà phê gì á, thì phải dùng thì quá khứ hoàn thành nha, tại vì nó còn trước cả cái thời điểm trong quá khứ mà mình thực hiện cái khảo sát này luôn nha. So if you want to talk about the fact that people buy fresh coffee, instant coffee, you have to use past perfect, okay? Because the action, the fact that they bought it happened way before the survey was even done. So it's a past situation before a certain past a point in the past, So you have to use past perfect. And of course, the gray one here means they went to a cafe, or basically a coffee shop for coffee or tea in last 4 weeks of the day they do their survey here. Cái màu xám xám này là họ đến một quán cà phê để uống trà hoặc cà phê trong vòng 4 tuần so với cái lúc mà khảo sát nha. Alright, let's see how Miss Strokes did it. But remember, sometimes if you don't want to use past perfect, it's okay. You can use past simple because the past is the past, Đôi khi nếu các bạn không dùng cái thì quá khứ hoàn thành á, thì các bạn vẫn có thể dùng thì quá khứ đơn nha. Tại vì quá khứ là quá khứ thôi. Okay, so this survey illustrated the drinking habit of citizens regarding coffee and tea in 5 Australian cities last month. It's not last month, You have to understand that this is compared to the time they did the survey, okay? So basically, it's both people's coffee and tea drinking habit. Okay, but actually, if they did the survey right now and they show the result right now to you, this last 4 weeks is still correct. Nếu mà mình coi như là người ta làm cái khảo sát này trước mặt mình đi, và cái data nó vừa collect ngay tức thì luôn, thì cái chữ mà trong vòng 4 tuần vừa qua nó vẫn đúng nha. So I think last month is still correct, I think. But in last 4 weeks means in the last 30 days, but last month is a bit different from in the last 30 days or the last 4 weeks. What's the difference? Cái chữ tháng rồi nó khác gì với lại trong vòng 4 tuần vừa qua? Nó khác gì không Trúc? Cái thời điểm của cái Tháng cuộc khảo sát. rồi, tháng rồi khác nha, với lại trong vòng 4 tuần vừa qua. Trong 4 tuần vừa qua thì nó tính luôn 30 cái ngày đó.
và có thể có chuyện gì đó xảy ra trong vòng 4 tuần vừa qua chẳng hạn. Nhưng mà cái last month là nó chỉ tính là bây giờ trừ cho 30 ngày thôi, chứ nó không có tính những cái gì mà trong vòng 30 ngày đó. You understand what I mean, right? Tháng rồi với lại trong vòng 4 tuần vừa qua, it's different, you know. Cái nghĩa nó khác nha, phải không đâu? So I think in last 4 weeks, let's just say, okay, nó có khác biệt đó nha, phải không đâu? There's a difference, I think. It's coffee and tea in five Australian city. Let's just say in the last 4 weeks, okay? Just to be correct, okay? Để cho nó chính xác mình cứ quất y chang vậy đi. In the last 4 weeks. In the last 4 weeks, sorry. Let's just make it like this, just to make everything clear, the meaning clear, you know. All right. Generally, the percentage of three mentioned categories uh, exhibited a similar pattern in most cities. Yeah, it seems quite similar somehow. And it seems that residents in these cities prefer going to cafes for coffee and tea over other options except for the interviewees from Adelaide. Correct. Mấy cái hình này cũng gần như nhau, trừ cái trường hợp Adelaide này thôi, nó hơi bị này, trừ trường hợp những người được phỏng vấn từ Adelaide. Okay, good. To begin with, an interesting observation is that no city held moment. An interesting observation is that no city held the highest percentage for all three or even two groups simultaneously. Đúng rồi. Trong cái trường hợp này thì mình thấy rõ là không có thành phố nào nó có cái tỷ lệ cao nhất trong tất cả ba cột này cả, hoặc là cho tất cả hai cột cùng lúc. Like for example, let's say Sydney has the highest brought fresh coffee, but for went to cafe, it's not the highest, for example. Here, cái Sydney này là cái cột màu đen đen này nè, mặc dù nó lớn nhất trong tổng cộng ba cái này, trong tổng cộng tất cả năm thành phố này, nhưng mà cái đi đến cà phê thì nó lại không phải lớn nhất chẳng hạn. Ý của bạn là như vậy. Không có thành phố nào có cái tỷ lệ cao nhất trong tất cả ba cột này hoặc là hai nhóm này cùng lúc. For all three or even two groups simultaneously, very good, at the same time. Notably, it means it is worth noting that, đáng chú ý một điều rằng, Melbourne led in percentage, the percentage of people going to, it's not just a cafe, you know. Oh yeah, it went to a cafe. Okay, so a coffee shop. Và drinking, cái này số ít hả? Ok, làm giống như nó đi. Và drinking. Hmm. Sydney ranked first in purchasing fresh coffee. Đúng rồi, mình cứ lấy cái nào cao nhất trong từng cái được. Yeah, you can just take the highest in each city. It's like that. Sydney ranked first in purchasing fresh coffee. This one. And Hobart was responsible for the largest. Đúng rồi, Hobart chịu trách nhiệm cho cái tỷ lệ lớn nhất for instant coffee. Very good, very good. Responsible for the largest ratio for instant coffee consumption. Very good. Thấy được sự uyển chuyển cách sử dụng từ. I can see the flexibility in the way you used you write the sentence. Very good. Reaching roughly yes, ba số này một cách tương xứng. These three numbers and then respectively. Good, good, good. Đây là một cách so sánh chéo khá hay.
This is a quite good way to cross compare between the cities. I like it. Fresh coffee was the drink, đã là cái thức uống với gì? Was the drink with the least preferred option among three selections in all survey cities. Thì đúng rồi, trong tất cả ba cái, trong tất cả những thành phố được khảo sát này thì cái cột fresh coffee lúc nào cũng gần như thấp nhất nè, lúc nào thấp nhất nè. The black one here is always the shortest column among all the cities, isn't it? So they're the least preferred option. Particularly in Brisbane and Adelaide, this one, these two. The resident of these both city? No. The resident of both cities. Những cư dân của cả hai thành phố đó. The resident of both cities. It refer back to Brisbane and Adelaide I just talked before, nó quay lại, nó refer lại hai thành phố mà em nói trước đó nè. The resident of both cities demonstrate a significant predilection. What is predilection? Let me check that word. Yes. Predilection is a formal word. I mean, if someone has a predilection for something, they like it a lot. Preference, you mean? It's Yes. a preference. Ah, interesting new word. Predilection. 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 Predilection or the predilection. Strong liking, a preference. Interesting. For consuming coffee directly at cafe, or for instant, what? Or for instant coffee, right? Yes. For consuming coffee directly at cafe, or for instant coffee. Okay, let's just say instant coffee, okay? Cho nó rõ, just make it clear. Consuming coffee directly at cafe or for instant coffee. Okay. As evidence, như được minh chứng bởi, as evidenced by moment. As evidenced by, interesting that you use the is it clearly shown or supported by evidence? You can use as evidenced by. Good. Như được minh chứng bởi. As evidenced by the nearly double proportion compared with the fresh one. With less than 35% of the locals purchased. Who purchased, I think. Ít hơn là 35% của những người địa phương mà họ mua. Less than 35% of the locals who purchased. I think it's better. Good, good. I like the way you compare it. It's not too focused on like each city, but it's cross compare between the cities. Very good. Cái cách của em đó không có tập trung vào từng thành phố mà nó tập trung, nó giống như là trải đều giữa các thành phố. Hay thích cái cách đó hơn nhiều. I like it way better. Okay, great. It seems like a band 7, I think. Kind of. Because look, the way you write it actually has improved a lot. Cách em viết thực sự đã cải thiện rất là nhiều luôn á. Okay, now, if you have no question, let's move on to test 2, okay? In some countries, owning a home rather than renting one is very important for people. Ở một số đất nước, chuyện sở hữu một cái căn nhà, một tổ ấm, thay vì là chuyện thuê nhà, thì rất quan trọng đối với con người ta. They ask you, why might this be the case? And do you think it's a positive or negative situation? Thì người ta mới hỏi là tại sao lại có cái trường hợp như thế này? Tức là nó hỏi về tại sao con người ta lại có suy nghĩ như vậy.
Why might this be the case? It means that like they ask you, why do people think like that? Why, what has led to this situation, you know? And they ask you, do you think it's a positive or negative situation? It means that, is it positive or negative to whom? Like to the homeowner, or to the people, or to the government, or to the country, or something like that. Người ta hỏi là bạn nghĩ đây là một tình huống tích cực hay tiêu cực, thì phải tích cực tiêu cực đối với đối tượng nào? Ví dụ như là đối với đối tượng mà mua nhà, hay là người bình thường, hay là người thuê nhà, hay là chính quyền hay đất nước gì đó. But look at what they ask you to write, okay? They do not ask you to debate whether this one is correct or not, okay? It's true or not, okay? Người ta không có đòi hỏi mình, là người ta không có hỏi cái chuyện là đề bài đưa ra là đúng sự thật hay không đâu nha. Just be careful. So they assume that this is a correct thing. They assume that this is true, and you just have to explain why this might be the case, and is it a positive or negative situation, okay? Người ta cho như là cái đề bài nó cho ra cái vấn đề là con người ta nghĩ như thế này đó. Các bạn không cần phải tranh cãi chuyện đó, mà nó chỉ hỏi là tại sao người ta lại nghĩ như vậy. Nó hỏi lý do tại sao thôi, và nó hỏi đây là tình huống tích cực tiêu cực thôi. Okay, so you have to understand the essay title. I mean, what the essay asks you to do. Okay, so let's see, Mr. What she did here. Emphasis on promoting this American home ownership is a prevalent mindset in many countries. Sự nhấn mạnh về chuyện sự nhấn mạnh về cái chuyện mà củng cố sự quan trọng của chuyện sở hữu nhà là một cái cách suy nghĩ rất là áp đảo ở nhiều đất nước. A prevalent mindset, it means it's a dominant mindset. It's a mindset that a lot of people have. Một cái kiểu mindset mà rất nhiều người có ở nhiều đất nước. There are several reasons which support this perspective. Có nhiều lý do để ủng hộ cái nhìn nhận này, cách nhìn nhận này. The detrimental drawbacks of this perception seem to overshadow any potential merits. Tuy nhiên những cái bất lợi, of course, if it's a drawback, it's detrimental, okay? So I think detrimental drawbacks seems a bit redundant. Cái chữ drawback có nghĩa là bất lợi rồi, thì cái detrimental nó lại không có phù hợp như nào. I think the drawbacks of this perception are enough. The drawbacks of this perception seem to overshadow any potential merit. Những cái bất lợi của cái cách nhìn nhận này, của cái cảm nhận này, dường như nó áp đảo, nó che bớt đi được bất kỳ cái lợi tiềm năng nào. So it means that you think it's a negative situation. I see. One of the foundational reason. Những lý do nền tảng ha. An ninh về tài chính, financial security. Owning a living dwelling. Cũng cái này là nó bị lủng củng nè. This one, the flow doesn't go well. Let's just say owning a property, okay? Sở hữu một tài sản. Owning a property, which is often perceived as a pathway to this benefit, has become more and more appealing than ever. I think it's better that you say has become more and more appealing than ever. If you write like this, it says that, okay, this is a situation that is still going on from the past into the present and may continue in the future. Nếu mình ghi là chuyện sở hữu chuyện sở hữu tài sản mà thường được nhìn nhận như là một cái cách để đến được cái lợi ích này, this is a benefit, thì điều này nó trở nên ngày càng hấp dẫn hơn trước đến giờ. Tức là sao? Mình đã nói về một cái xu hướng mà nó đang diễn ra từ trong quá khứ cho đến hiện tại và có tiềm năng diễn ra tương lai luôn. Has become more and more appealing than ever.
But I still feel like these three sentences, the link between them aren't there. Ba cái câu này, cái sự liên kết ý giữa ba cái nó thiếu nha, nó thiếu cái từ nối nha. You need linking words or linking devices here. Because okay, so basically this is like quan hệ nhân quả. This is a cause and effect relationship, you know. Quan hệ nhân quả đúng nghĩa luôn mà. So because of financial security, it leads to this one, right? Bởi vì cái này cái nhân nè, đến cái quả nè, you know. Also, đây là một cái ý phụ thêm. This is like an additional idea. Also, home ownership provide individuals with the opportunity to accumulate equity. Chuyện sở hữu nhà cung cấp những cá nhân với cái cơ hội để mà có thể tích tụ tài sản mà có thể gia tăng thông qua thời gian khi cái giá trị tài sản nó gia tăng. As accumulate equity which can increase over time as the property value rises. I use the here because I want to refer back to the home that people buy, you know. Mình dùng cái chữ the này á, giống như kiểu một cái chữ the ở đây để mà mình xác định được là cái giá trị tài sản mà con người ta mua nha. As the property value rises. Nó xác định chứ không phải là nó không xác định nha. Là rõ ràng là cái giá trị tài sản nào. Giá trị tài sản nào nha, rõ ràng. Hence, okay, vì vậy this could serve as a pivotal lifeline for the future investment. Một cái đường sống mà tối quan trọng ha. As a pivotal lifeline for the future investment, cho những đầu tư tương lai, just as paying for business startup expenses, funding education and rental income. I think investment here is S because there are so many of that you mentioned here. Nó có nhiều cái em mention ở đây thì investment là những khoản đầu tư đi, nó thêm S đi. Or the future investments such as paying for business or all right, so this is one reason, isn't it? Let's look at the other one. On the other hand, home ownership creates favorable conditions for substantial control over monthly living expenditures compared to renters. You mean compared to renting, right? Because you're comparing home ownership and renting. You don't compare home ownership to the people who rent, you know. Em đang so sánh cái sự sở hữu nhà với cái sự đi thuê, chứ không phải là so sánh sự sở hữu nhà với những người thuê nha. Compared to renting. Be careful. Home ownership creates favorable conditions for substantial control. Cái chuyện sở hữu nhà nó tạo ra những cái điều kiện rất là có lợi để có sự kiểm soát đáng kể lên trên những cái khoản chi tiêu sinh sống, sinh hoạt hàng tháng nếu được so sánh với lại chuyện thuê nhà. And then you said meanwhile renters may encounter increasing rental prices, which causes them to approach the threshold or considerable debts, which may cause, okay, because this thing doesn't happen often, you know. Nó có thể nó gây ra thôi chứ không phải là cái chuyện này chắc chắn sẽ gây ra nha, có thể thôi nha. This one doesn't happen like 100%, you know. It just may cause or can cause. Có thể là can cause hoặc là may cause.
them to approach the threshold. Những người thuê có thể gặp được có thể phải chịu những cái giá thành thuê gia tăng mà có thể gây ra cho họ tiếp cận cái ngưỡng của những cái gọi là nợ đáng kể, do là cái khả năng họ không thể nào mà đáp ứng được những cái ràng buộc về tài chính. Due to their inability to meet financial obligations. Homeowners. I think this one it's two opposite points. I think this one and that one. So maybe just end it here, I think. And then on the contrary here. Hai cái điều này vốn nó ngược nhau cho nên là mình tách nó ra thành hai câu khác nhau đi, xong rồi thêm cái chữ là on the contrary, mặt đối nghịch của nó. Ở mặt đối nghịch của nó, những người chủ nhà thường có cái fixed rate mortgage, thường có cái gọi là cái tiền mà giống nợ ngân hàng mà nó cố định á, tiền nợ mua ngân hàng để mua nhà cố định á, fixed rate mortgage. Allowing for more effective budgeting and financial planning, nó cho phép là cái chuyện mà tính ngân sách một cách hiệu quả và lên kế hoạch tài chính hiệu quả. Okay, are you trying to explain this one? Because it feels like it's a bit confusing with, do you think a positive negative situation, you know? Cái chuyện mà mình giải thích tại sao con người ta nghĩ như vậy, nó có vẻ nó hơi bị nhập nhằng với lại cái chuyện mà bạn nghĩ đây là tích cực tiêu cực á. So I think it's better to just be clear about this one, you know. What question you're trying to answer? Bây giờ mình phải nói rõ ràng ra mình đang trả lời cái câu hỏi nào nha. Therefore, hoặc là therefore, this way of thinking, this mindset of property, this mindset of property owning, it's quite prevalent. It's quite prevalent in this age and age, in this era. Vì thế cái cách suy nghĩ của chuyện sở hữu tài sản thì khá là prevalent, nó khá là áp đảo ở trong thời này. This mindset of property owning is quite prevalent in this era. This sentence is important. Why? Because it explains why maybe this be the case. It's like it makes clear what question you're trying to explain, trying to answer, you know. Cái câu này á, nó sẽ làm rõ ra là tôi đang trả lời cái câu hỏi nào vậy. Chứ nó không có nhập nhằng nha. Nó không có gọi là nó confusing, you know. It's quite prevalent in this era. Now, do you think it's a positive or negative situation? It's crucial to recognize that this cognitive framework, cái khung nhận thức này, hay. Cognitive framework. Wow, sounds good nhé. Rất là tối quan trọng để nhận ra rằng cái khung nhận thức này mà nó đã embedded, nó giống như là nó đóng khung luôn rồi, nó đã giống như là nó ăn nặng vào, ăn rất là nặng vào trong cái văn hóa của nhiều cái đất nước
có thể đặt một áp lực rất là to lớn lên trên những cá nhân. Very good. I like the way that you're writing this, which is deeply embedded in the culture of various countries, can put immense pressure on individuals, resulting in increased risk of financial burden, mental well-being, and worse mental well-being, I think. Dẫn đến là cái nguy cơ gia tăng của gánh nặng tài chính và cái gì mà sự khỏe khoắn tinh thần tệ hơn thì đúng hơn. And worse mental well-being or declining mental well-being, cái sự khỏe khoắn về tinh thần ngày càng giảm đi. This may lead to stress and anxiety. A sense of urgency to engage in financial unwise decision, such as overextending themselves to afford a home, hence financial hardship and being emotionally overwhelmed. Wait a moment. This is not a sentence, a full sentence. Cái này không phải là một cái khúc để tạo một cái câu hoàn chỉnh nè. Điều này có thể dẫn đến stress và sự căng thẳng, đóng góp cho một cái cảm giác cấp bách phải tham gia vào những cái quyết định tài chính mà không có thông minh, không thông thái. Ví dụ như là ăn nhiều quá nuốt không nổi, giống như kiểu mà mua cho nhiều cuối cùng lại là cày không nổi để trả nợ chẳng hạn. Overextending means like you buy too many things and you buy more expensive property than you can afford, or you buy something that you don't think you can work yourself to pay for it, something like that. Overextending yourself. Hence financial hardship and being emotionally overwhelmed. Bị dội quá về mặt cảm xúc ha. Overwhelmed, bị áp đảo mặt cảm xúc ha. Bị quá tải. Bị Overload, áp you lực. mean. Hence financial hardship. I think there's no comma here. Này, ở đây không có dấu phẩy đây, đấy không? Hence financial hardship and being emotionally overwhelmed. Meanwhile, a limited number of individuals can depend on this belief as a motivating factor to aspire to owner homeownership in the context of currently skyrocketing price. So this is a positive one. Đây là một cái tình huống tích cực nè. Trong khi đó một cái số lượng cá nhân rất là giới hạn có thể phụ thuộc vào cái lòng tin này như là một cái nhân tố động lực để mà khát khao đến với sự sở hữu nhà trong cái bối cảnh của giá nhà hiện tại đang tăng chóng mặt. In the context of currently skyrocketing house prices, I think. What prices? House prices. Just to make it clear, phải làm rõ ra là giá gì, giá nhà nha. Em muốn nói là vật giá thôi, nói chung chung được không thầy? You mean prices in general? Đúng rồi. Yes. You mean living expenses? Currently skyrocketing Price, vật giá. prices. Okay, prices in general. Okay. So this is a positive, and this whole thing is negative. But I still think that, okay. I still think you need to write a bit more about the negative one in order to say that the negative one or they overwhelm the positive one, I think. Thầy vẫn nghĩ em nên viết thêm vào cái phần mà tiêu cực để mà giống như kiểu nó áp đảo hoàn toàn đi. I think.
Hoặc là em làm sao để cho cái khúc mà positive này nó bị dìm xuống. Or you can write in a way to make the positive point seems less important. Em cũng dìm nó dữ. However, this this may pale in comparison to the prior to the previous drawbacks. For example, tuy nhiên điều này có thể nó rất là nhạt nhòa nếu được so sánh với những cái bất lợi trước đó. Pale in comparison to. Pale in comparison, what does it mean? It's an idiom that means something seems less important, good or serious when compared to others to something else. Một cái gì đó nó dường như không quan trọng bằng, không tốt bằng, không đủ nghiêm khắc, không đủ nghiêm túc bằng khi được so sánh với cái gì đó khác. But I think this one is a good idiom you can use for writing because it seems formal enough. Thầy nghĩ idiom này Yes. sử dụng cho writing ok đó, tại vì cái bối cảnh của nó khá là formal nè. Em coi nè. Last year's losses pale in comparison or by comparison with this year's. Những cái mất mát của năm ngoái á, nó chỉ là nhạt nhòa thôi nếu so sánh với những cái mất mát của năm nay. Or the afternoon meal paled in comparison to the feast they had later. Cái bữa ăn ban trưa nó rất là nhạt nhòa nếu được so sánh với lại cái bữa đại tiệc yến tiệc mà họ đã có sau đó chẳng hạn. Look at the context. I mean, it looks formal enough to be used for writing, I think. Or you can just say pale as a verb. Um, There, idiom, pale in comparison. Pale beside something, someone. I think it's good enough to be used for writing, I think. Pale in comparison. Tuy nhiên điều này có thể là nó nhạt nhòa nếu được so sánh với những cái bất lợi trước đó. So this important sentence. Why? Because it makes the positive point less important. Nó làm cho cái điểm mà có lợi, điểm positive này nó trở nên ít quan trọng hơn nếu so với điểm bất lợi, negative, you know. Thì nếu mới có lý để em chọn là thì nó mới có lý là trên cái mở bài nó ghi vậy. If you write like this, it's actually doesn't contradict, or actually it support the thing you wrote at your opening, you know. The drawback of the perception seems to overshadow any potential merits. Well, looked like Mr. Trill is here. Oh, never mind. He has a lot of work to do, that's why. I don't mind. Okay, so yep. All right, so we can go to test 2 now. In conclusion, while home ownership is often viewed as a golden ticket to personal fulfillment, it demonstrates significant challenges for individuals like you and leads to unwanted consequences for those who obsess with it. You can use obsess as a verb, right? Có thể dùng obsess như động từ nhỉ? Oh yeah, exactly. To obsess about something, obsess someone. Ừ. Trong khi sự sở hữu nhà thì thường được coi như là một cái vé vàng, cái vé bằng vàng đến với những sự mà viên mãn về cá nhân, personal fulfillment. Nó biểu đạt ra được những cái thách thức to lớn cho những cá nhân và nó dẫn đến những cái hậu quả không mong muốn cho những người mà quá cuồng điều này. So when you write like this, it means that it implies that there's a lot of drawbacks compared to merits, or a lot of disadvantages compared to advantage.
Yes. Em viết như vậy thì cái hàm ý của em là gì? Là có rất nhiều điểm bất lợi so với những điểm có lợi. All right, good. All right, good. I think it's quite good, but it needs to be stronger by adding a few more sentences or adding like how can I say linking words, linking devices and things to make the essays a bit more, even more convincing, and the flow would flow better, I think. Hôm nay nghĩ mà cái bài này viết được band 7 đó. Sau khi sửa xong lên 7 rưỡi, mình nghĩ vậy. I think your test 2 is about band 7, but after correcting, it's about band 7.5, I think. So, how long did it take you to write this essay, Miss Trúc, for test 1 and test 2? This one, 40 minutes, take uh, 2 hours. Oh my God, that's a lot, Yes, I You do. need to really make it And I just want to faster. learn new work and write Yeah, it's thoughtfully. it's good to write better and then try to write faster, I think. Quan trọng để mà mình học cách mà viết tốt cái đã rồi hẳn mà viết nhanh. Okay, any more question? No switching. All right, so I think let's just take a break first, and then before that we can come to speaking, okay?